Chào mừng quay trở lại với Arya Nagarjuna. Chúng ta đã cố gắng từ từ đi qua 7 điều kỳ lạ khác nhau về các nguyên nhân và các kết quả của chúng. Chủ yếu là nếu chúng đã tách biệt, nếu các nguyên nhân không phải là các kết quả, thì những loại vấn đề gì sẽ xuất hiện? Đây sẽ là nó là một phần dài và khó. Tôi nghĩ rằng đây là một phần tốt để xem lại. Hãy chắc chắn rằng các bạn hiểu 7 khả năng này. Tại sao 7 khả năng này lại xuất hiện? Và tôi luôn luôn tận hưởng nếu tôi có thêm thời gian. Tôi sẽ đi đến một quán cà phê và tôi sẽ ngồi đó và nói, tại sao lại là 7? Làm thế nào để một dẫn đến 2? Và làm thế nào để 2 kết nối với 3? Đó thực sự là một bài thiền tuyệt vời mà các bạn có thể làm trong một quán cà phê. Vì vậy, chúng ta đang ở sự lựa chọn số 3 với các nguyên nhân và các kết quả này mà là loại tách biệt nhau. Đây là câu hỏi liệu có hay không có sự tiếp xúc giữa nguyên nhân và kết quả mà nó tạo ra. Có một điểm tiếp xúc giữa chúng không? Chúng ta đã xem xét điểm tiếp xúc đó và thành thật mà nói, nước sốt sô-cô-la là cách duy nhất có khả năng. Và tôi biết các bạn sẽ nhớ nước sốt sô-cô-la. Toàn bộ phần này mà là một vài câu thơ, nhiều câu thơ lạ thường, 4 câu thơ khác nhau. Ngài sẽ xem xét những sự lựa chọn khác nhau của nguyên nhân đang tồn tại trong những thời điểm khác nhau và kết quả đang tồn tại trong những thời điểm khác nhau. Tôi thích gọi nó là các múi giờ, với tôi nó dễ nhớ hơn. Vì vậy nếu nguyên nhân là ở một múi giờ và kết quả của nó ở một múi giờ khác, đó có phải là một vấn đề không? Và Ngài đi qua tất cả các hoán đổi, đó là từ mà tôi đã cố gắng ghi nhớ. Điều gì sẽ xảy ra nếu kết quả thì ở trong quá khứ và nguyên nhân thì cũng ở trong quá khứ? Chúng có thể có mối liên hệ với nhau không? Vì vậy, Ngài sẽ thảo luận có thể có một điểm kết nối liên quan đến các lựa chọn múi giờ khác nhau cho nguyên nhân và các lựa chọn múi giờ khác nhau cho kết quả không? Vì vậy, chúng ta có được tất cả những khả năng này. Vì vậy, giả sử kết quả thì ở trong quá khứ rồi và nguyên nhân thì ở trong quá khứ. Giả sử nguyên nhân hoặc kết quả đã chưa bắt đầu, hoặc đã bắt đầu và một cái đã bắt đầu, có thể có Langchirapa không? Rằng chúng ta đã nói đến bằng tiếng Sanskrit, chúng có thể ngồi với nhau trong cùng một chỗ và chạm vào nhau không? Không thể, Ngài nói không thể nào. Đó là khả năng đầu tiên. Hãy cùng xem xét lời giải thích của Ngài Chonei Lama. Nếu một nguyên nhân đã dẫn đến một kết quả theo một cách tự nhiên, thì bất kỳ điểm tiếp xúc nào giữa cả hai, Tenshi to Chalk, Ngài nói, chúng có thể ngồi trong cùng một chỗ với nhau không? Lenchi to Chalk, được chứ, chúng sẽ phải thế. Nếu có một điểm tiếp xúc giữa nguyên nhân và kết quả, thì chúng sẽ phải ở cùng một nơi, tại cùng một thời điểm để nắm tay nhau. Và đó là một diễn đạt mới cho team. Nó có nghĩa là nó không chịu sự kiểm tra logic. Chopa này không có nghĩa là kiên nhẫn. Từ Chopa này có nghĩa là không chịu được sự kiểm tra. Nói cách khác, nếu ý tưởng này bị sụp đổ và đó là một diễn đạt hay, ý tưởng này không thể chịu được logic, không dung nạp logic giống như nhiều người. Giả sử rằng kết quả như cái mầm này ra từ một hạt giống, thì ở thời quá khứ, nó ở múi giờ thời quá khứ. Giả sử nguyên nhân cũng đã trôi qua. Chúng ta hãy xem xét khả năng tiếp xúc giữa nguyên nhân và kết quả, cả hai đều trong quá khứ. Hoàn toàn không thể, tại sao? Chúng không còn tồn tại nữa, làm ơn đi. Vì vậy, Ngài giống như, làm ơn đi, chúng không còn tồn tại nữa. Vì vậy, hãy quên khả năng đó đi. Tôi nghĩ Ngài đang gài chúng ta về khả năng về một nguyên nhân ở quá khứ và một kết quả ở hiện tại, nhưng Ngài không đi đến đó một cách trực tiếp. Ngài nói, chà, các bạn nghĩ sao? Có thể có một nguyên nhân đã lụi tàn ngày hôm qua, có một mối quan hệ với một kết quả mà cũng biến mất ngày hôm nay không? Và sau đó,
Các bạn nói, chờ đã, cả hai đều không tồn tại nữa phải không? Đúng vậy. Chúng có thể có một mối quan hệ không? Không, hiển nhiên rồi không. Và Ngài đã nói, tốt, tốt, chúng ta hãy đi đến một khả năng khác. Ngài đang gài các bạn về nguyên nhân trong quá khứ và kết quả hiện tại. Nhưng Ngài đang làm điều đó một cách thông minh. Tôi sẽ nói vậy. Tiếp theo, chúng ta có một bức ảnh ở đây. Vâng. Liệu tàu Titanic có thể chạm vào tảng băng trôi ngày hôm nay không? Tôi chỉ nghĩ, chà, thật dễ thương. Các bạn biết chẳng có bức ảnh nào về việc nó đâm vào tảng băng phải không? Dẫu sao thì... Nhưng vâng, cả hai đều biến mất. Vì vậy các bạn không thể nói về nó nữa. Nó đã xảy ra một lần, nó biến mất. Được rồi, khả năng thứ hai. Và tôi sẽ chơi đùa cùng Tim ở đây. Tôi thích điều đó. Kết quả thời quá khứ. Kết quả thời quá khứ. Một kết quả ở quá khứ. Giả sử Gu là Maoba, điều đó có nghĩa là gì? Tương lai, ở tương lai. Vì vậy, có thể một nguyên nhân trong tương lai, nó có thể tiếp xúc với một sự kiện đã xảy ra trong quá khứ không? Với một kết quả đã xảy ra trong quá khứ không? Nhưng Ngài làm một điều gì đó mưu mẹo ở đây. Ngài giới thiệu Makipa, có nghĩa là đã chưa được kích hoạt, vẫn chưa được kích hoạt. Nhưng hãy ghi nhớ điều đó vì Ngài sẽ lén làm một điều gì đó. Tôi chỉ đang cảnh báo các bạn. Chepamede, Chepa có nghĩa là điểm tiếp xúc. Không, một nguyên nhân trong tương lai có thể tiếp xúc với một kết quả trong quá khứ không? Không. Chúng ở các múi giờ khác nhau. Vậy nên thôi, đừng nói về nó nữa, điều đó là không thể. Nhưng tôi sẽ nói với các bạn, Ngài hoàn toàn không ngốc nghếch. Ngài đang gài chúng ta về một cái to lớn. Đó là nguyên nhân vừa trôi qua tức thì. Và kết quả xảy ra ngay tức thì, chúng có thể tiếp xúc không? Nhưng Ngài vẫn chưa ở đó. Ngài muốn các bạn nói. Ngài có biết rằng thứ Ngài đã nói đèn đỏ, đèn đỏ, đèn đỏ. Và sau đó nói đèn xanh không? Đó là nơi Ngài sẽ đến. Đây là một ví dụ. Tôi lại quên lý do tại sao tôi đưa ra ví dụ này. Vì thế, nó được cho rằng nguyên nhân thì ở tương lai. Không, nó không dễ dàng. Tôi đã có một điều sâu sắc hơn nào đó ở đây và tôi không nhớ. Tôi đoán nó là những sự kiện hiện tại. Năm 2023 có thể bị ảnh hưởng bởi một trận chiến kamikaze Spitfire từ năm 1940 không? Nguyên nhân thì ở quá khứ. Bây giờ Trung Quán Tông sẽ nói có. Tôi thích đưa ra ví dụ rằng việc đâm sầm của tàu Titanic vào tảng băng trôi thì vẫn đang ảnh hưởng quy định hàng hải hiện nay. Vì vậy, theo một cách nào đó, nó vẫn hiện diện như một sự ảnh hưởng. Nó vẫn khiến các điều luật được viết theo một cách nhất định. Nhưng điều đó thì rất Trung Quán Tông, chúng ta sẽ không đi tới đó. Được rồi, hãy đặt kết quả trong quá khứ. Và Yukepa, Tim, nguyên nhân nào mà họ đang nói đến? Nó nói gì ở đây? Yukepa nghĩa là gì? Nguyên nhân đã được kích hoạt. Và sau đó Ngài nói, Tathaba, xin lỗi. Và đó là mánh khóe. Dathaba có nghĩa là thì hiện tại. Ngài nói Kepa, và sau đó Ngài đặt một thì hiện tại phụ. Kepa có nghĩa là đã xảy ra. Vâng, vâng. Nó đã được sinh ra, bây giờ nó ở đây. Ngài chỉ lướt qua các bạn. Nếu các bạn không hỏi câu hỏi, các bạn sẽ không chú ý đến nó. Nguyên nhân đã xảy ra phải không? Phải. Nó có phải là một nguyên nhân đã xảy ra không? Phải. Vì vậy nó ở hiện tại. Nó đã ra đời. Đã ra đời. Và nó ở hiện tại. Nó rất mánh khóe nhưng nó rất hay. Thời là thời quá khứ. Kepa là thời quá khứ. Nó đã xảy ra, vì vậy nó ở hiện tại.
nhưng điều đó trở nên trơn tru. Một kết quả đã ở quá khứ có thể có tiếp xúc với một nguyên nhân ở hiện tại không? Và sau đó Ngài nói không, múi giờ khác nhau. Vì vậy, Ngài đã sử dụng nó 2 lần bây giờ. Múi giờ khác nhau, chúng ở những bang khác nhau. Một ở Oregon, một ở Connecticut. Ngài sử dụng nó một lần nữa có nghĩa là gì Tim? Kết quả? Vâng, điều đó bây giờ ở đây bởi vì nó đã xảy ra. Mánh khóe. Và giả sử nguyên nhân của nó đã chưa bao giờ xảy ra. Vẫn chưa xảy ra phải không? Chúng có thể không. Có nghĩa là một nguyên nhân trong tương lai. Vẫn chưa xảy ra có nghĩa là tương lai. Nó thú vị đúng không? Liệu một kết quả ở thời hiện tại có thể chạm vào một nguyên nhân trong tương lai không? Ngài nói, Ngài sử dụng từ một nguyên nhân ở thời quá khứ, điều mà đã xảy ra có nghĩa là nó ở hiện tại. Được rồi. Một nguyên nhân đã di chuyển từ quá khứ sang hiện tại. Một điều gì đó tương tự như vậy. Vì vậy, Ngài đang nói về một kết quả ở thời hiện tại, từ một nguyên nhân trong tương lai. Nhưng đôi khi Ngài nói nguyên nhân trong tương lai, Ngài ngụ ý rằng các bạn không thể gọi nó là một nguyên nhân cho đến tương lai, cho đến khi nó cho ra một kết quả. Các bạn không thể gọi một nguyên nhân là một nguyên nhân cho đến khi kết quả xuất hiện, bởi vì nó không phải là một nguyên nhân cho đến khi nó có một kết quả. Nhưng vào thời điểm kết quả xuất hiện, nó đã mất đi. Vì vậy, nguyên nhân thì luôn luôn ở trong quá khứ, bởi vì chúng không là nguyên nhân cho đến khi chúng làm một điều gì đó. Nhưng sau đó chúng đã biến mất. Nhưng chúng ở thời hiện tại, bởi vì chúng đã làm một điều gì đó rồi. Bây giờ chúng ta có thể gọi chúng là một nguyên nhân. Bây giờ chúng phải là một nguyên nhân. Các bạn ổn chứ? Được rồi. Sau đó khi Ngài muốn thoát ra khỏi ý tưởng của một nguyên nhân thời hiện tại, nhân tiện các bạn sẽ nói cái nào là thật, cái nào là đúng. Một nguyên nhân trong quá khứ tạo ra một kết quả trong hiện tại phải không? Ngày hôm qua đã tạo ra ngày hôm nay, điều đó là ổn phải không? Hoặc trong tương lai sẽ con không biết. Đúng, và có thể trong tương lai cũng như thế một cách gián tiếp. Vì vậy, chúng ta sẽ nói một cách bình thường là gì? Có sự tiếp xúc giữa những sự kiện của ngày hôm qua. Tôi đã ở trong một căn phòng với ai đó tối qua, người có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID. Và rồi hôm nay, có thể tôi bị COVID. Chúng tôi chưa biết. Đó là nguyên nhân và kết quả thông thường mà chúng ta nói, đúng chứ? Bất cứ khi nào nó tiếp cận bình thường, ngài Johnny Lama chạy trốn ra cửa hông. Đó là, ngài nói thêm, trong và từ chính nó. Ngài ném vào trong và từ chính nó. Có thể có một nguyên nhân vừa mất đi tạo ra một kết quả hiện tại. Trong và từ chính nó. Từ phía của chính nó phải không? Và khi chúng ta bắt đầu ép Ngài, Ngài sẽ từ phía của chính nó. Được rồi. Chà, nguyên nhân của quá khứ và nguyên nhân mà sẽ được công nhận là một nguyên nhân trong tương lai, chúng thậm chí tách biệt. Nguyên nhân mà đã xảy ra và nguyên nhân mà phải được gọi là một nguyên nhân sau khi kết quả xuất hiện, thậm chí những nguyên nhân không giống nhau. Tôi sẽ nói một lần nữa, không cần chứ. Ngày hôm qua như là một nguyên nhân và ngày hôm qua như là một nguyên nhân hiện tại, bởi vì nó chỉ được gọi là một nguyên nhân ngày hôm nay. Bởi vì nó đã có một kết quả ngày hôm nay. Thậm chí chúng thì tách biệt, Ngài nói. Và nhìn này, Ngài nói. Ở đây Ngài nói một điều gì đó thú vị. Ngài nói nhìn này. Tôi nghĩ, và Ngài đang diễn đạt trung đạo.
tôi nghĩ các bạn có thể bắt đầu nói về đầu trước của kết quả và đầu sau của nguyên nhân. Được chứ? Không tệ. Ngài nói, các bạn biết đấy, chúng ta có thể tới đó. Các bạn biết đấy, đầu sau của nguyên nhân chạm vào đầu trước của kết quả ở đâu đó. Nhưng chỉ là một khái niệm. Chỉ khi một hạt giống đang nở ra trong tâm trí của các bạn và nước sốt sô-cô-la, hiểu chứ, tuyệt vời không? Và sau đó Ngài nói, ồ, trung đạo, chúng ta không có bất kỳ vấn đề nào trong những vấn đề này. Tại sao? À, thì chúng ta đã có những đầu trước của kết quả và chúng ta đã có những đầu sau của nguyên nhân. Đó là những gì chạm vào nhau. Và sau đó các bạn nói, nhưng nó vẫn có tất cả những vấn đề tương tự. Chúng không thể chạm vào nhau bởi vì sau đó cả hai đều sẽ ở hiện tại. Và Ngài nói không, nhưng nếu nước sốt sô-cô-la bao phủ cả hai, các bạn có thể lấy đầu sau của nguyên nhân và đầu trước của kết quả và phủ nước sốt sô-cô-la lên nó. Và các bạn đã có nguyên nhân và kết quả bởi vì tâm trí của các bạn tạo ra nguyên nhân và kết quả. Và Ngài rất thoải mái với điều đó. Ngài nói chúng ta yêu quý những đầu trước và những đầu sau và sô-cô-la. Vì vậy đó là nơi Ngài đi. Ở đây nói rằng cha ngạc chi yo. Cha ngạc chi yo. Cha ở đây dòng thứ hai. Cha Changachiyo có nghĩa là vâng, chúng ta có những đầu trước và những đầu sau. Cha có nghĩa là phần cuối đúng không? Cha có nghĩa là phần của nguyên nhân, phần sau của nguyên nhân và đầu trước của kết quả, cha. Nó được gọi là cha trong mỗi trường hợp. Phần cuối, cái nào thật sự là phần trước, nhưng được rồi. Được rồi, và tôi đã làm một ví dụ ở đây. Vâng, tôi đang suy nghĩ rất nhiều về kính thiên văn web. Chúng ta nên có một vụ nổ Big Bang ở đây hay gì đó. Kính thiên văn đã xuất hiện, nó đang hoạt động tốt. Tôi đang đọc về lịch sử của nó và tất cả những công cụ ở trong nó và lịch sử của những công cụ. Cái tốt nhất, máy dò tia hồng ngoại, hầu như đã bị hủy bỏ bởi vì nó đã trễ 20 năm và 5 tỷ đô la vượt quá định giá. Họ đã trì hoãn việc phóng tàu mỗi ngày và họ đã trì hoãn nó một thời gian gần đây. Nó tốn hàng triệu đô la một ngày để giữ thứ đó, được bảo quản đúng đắn và bla bla bla. Họ đã phải mang nó tới French Guiana để phóng nó. Đó là một câu chuyện hoàn toàn khác. Nhưng dù sao thì... Tại sao tôi lại nói về điều đó? Ồ, khi các bạn nhìn vào vụ nổ Big Bang thông qua kính thiên văn web, hy vọng chúng ta sẽ có thể nhìn thấy các phần cuối cùng của vụ nổ Big Bang. Chúng ta sẽ có thể thấy những bước sóng mà vô cùng cổ xưa. Chúng thì lạnh. Đó là lý do tại sao công cụ này phải được giữ tại một nhiệt độ rất lạnh. Vì thế nó tuyệt vời. Dù sao đi nữa, các bạn sẽ đang nhìn vào quá khứ một cách trực tiếp. Vì vậy, tôi không biết đó là gì đối với ngài Nagarjuna. Kính thiên văn là trường hợp hiện tại. Kính thiên văn là trường hợp hiện tại. Một mảnh nhỏ đi vào kính thiên văn là thì quá khứ. Chúng đã là một phần của vụ nổ Big Bang. Chúng vẫn đang bay ra ngoài. Các bạn có thể lập lưới tam giác để đo đạc vị trí của vụ nổ Big Bang. Nếu như các bạn có một công cụ đủ nhạy, các bạn có thể nói, vâng, mảnh nhỏ này đâm vào đây. Mảnh nhỏ này đâm vào đây. Vụ nổ Big Bang đã xảy ra ở đó. Cách đây 80 tỷ năm. 81 tỷ hả? Tôi không biết nữa. Dù thế nào đi nữa, những câu hỏi thú vị đưa ra về việc liệu một kết quả hiện tại có được kích hoạt bởi một nguyên nhân mà vẫn chưa đến không? Được rồi. Bây giờ Ngài có vẻ gian lận thỉnh thoảng. Ngài nói rằng, vâng, dù gì đi nữa, cái quái gì vậy? Nếu một thứ gì đó đã tồn tại bởi tự nhiên, dù gì đi nữa nó không thể có một quá khứ và hiện tại. Vì vậy, nếu một thứ gì đó tồn tại, không phải rất thú vị sao, Jasso? Nếu một thứ gì đó tự tồn tại, sẵn sàng chưa? Nếu một thứ gì đó, tôi biết bạn yêu thích thứ này. Có phải bạn đánh Geishi ở Ấn Độ không? Vâng, đúng vậy, tôi nhớ. Anh ấy đánh 2 Geishi. Được rồi, hãy nhìn này. Chúng ta tiếp tục nào. Nếu tôi có thể nhớ câu hỏi đó, vâng. Có thể có một thứ tự tồn tại ở quá khứ và tương lai không? Không. Chúng ta sẽ nói không. Bởi vì nó có liên quan hả? Sự tự tồn tại, nếu nó tự tồn tại, nó nên có cơ sở và hiện hữu. Nó không nên liên quan đến bất kỳ khái niệm nào. Vậy đó là một ý tưởng thú vị. Ngài Chuni Lama kiểu như đề xuất rằng nếu một thứ gì đó có khái niệm nó không thể tự tồn tại.
Và đó là một câu hỏi quan trọng. Đó là một thứ gì đó mà các bạn có thể tranh luận tại nhà. Nếu một thứ gì đó là nếu một thứ gì đó dựa trên khái niệm, nó không thể tự tồn tại. Nó có thể không? Có thể không, vâng. Nó không đủ cơ sở, giống như quá khứ và tương lai dựa trên khái niệm. Vậy đó là một tranh luận thú vị. Ngài nói ở đây rằng, bởi vì nó tự tồn tại, các bạn không thể nói nó đã ở quá khứ hay tương lai. Xin lỗi, các bạn không thể nói nó đã ở quá khứ hay tiếp theo. Ngài đã nói, được chứ? Điều đó thật thú vị khi nghĩ về. Vậy bây giờ nếu chúng ta có một kết quả mà chưa xảy ra, cho nên là cái nào? Đến. Tương lai, Maom đến. Nếu kết quả ở tương lai, Yuke Patalapa. Nhưng nguyên nhân đã xảy ra có nghĩa là nó ở hiện tại, tốt lắm. Kết quả trong tương lai, phải không? Nguyên nhân ở hiện tại. Nhưng tôi cũng sẽ cho các bạn một nguyên nhân ở tương lai. Vì vậy, bây giờ Ngài đang thảo luận về khả năng của một kết quả mà ở tương lai và một nguyên nhân mà ở hiện tại hoặc ở tương lai. Hai khả năng. Ma ôm padang. Depanidang. Và này, hãy ném vào quá khứ. Bây giờ các bạn đã có một kết quả ở tương lai và một nguyên nhân ở quá khứ, hiện tại hoặc tương lai. Để chúng tiếp xúc. Điều đó là không thể nếu tất cả chúng đều tự tồn tại. Nếu các bạn hỏi tôi thì Ngài kiểu như tiết kiệm. Tại sao? Vâng, nguyên nhân thời quá khứ và một nguyên nhân thời hiện tại liên quan đến một kết quả trong tương lai ở các múi giờ khác nhau. Chúng ta có thể hủy chúng ngay lập tức. Tôi sẽ nói lại lần nữa, nguyên nhân thời quá khứ và nguyên nhân thời tương lai, chúng ta có thể hủy bỏ ngay bởi vì chúng ta đang nói về một kết quả trong tương lai. Và này, nhân tiện, một ai đó sẽ nói chà, nguyên nhân trong tương lai thì sao? Kết quả trong tương lai thì sao? Ngài nói cái gì? Và chúng ta nói, nhưng Ngài đã không bao gồm nguyên nhân trong tương lai và kết quả trong tương lai. Ngài đã nói chà, chúng không tồn tại. Các bạn muốn tôi nói về điều gì đây? Các bạn muốn tôi nói gì? Chúng chạm vào một thứ gì đó, hay chúng không chạm vào một thứ gì đó? Chúng vẫn chưa xảy ra. Làm sao một thứ gì đó không có ở đó có thể chạm vào bất cứ thứ gì? Tại sao các bạn lại đang hỏi tôi như vậy? Thật là ngớ ngẩn. Chúng tôi đã nghĩ rằng Ngài đã làm việc rất có phương pháp, bao gồm tất cả các thời quá khứ, thời hiện tại, tương lai. Nhưng khi Ngài đến tương lai, Ngài nói, đừng nói với tôi về nó. Tại sao? Hiển nhiên nó vẫn chưa xảy ra mà. Được chứ? Do đó chúng ta có thể nói rằng không có sự tiếp xúc trong và từ chính nó. Và các bạn không thể nói rằng nguyên nhân đã kích hoạt kết quả theo cách tự tồn tại. Ngài vừa kết thúc. Bất cứ khi nào tôi nghĩ đến việc chạm vào, tôi nghĩ về... Nó giống như một cú chạm được mong đợi nhất mọi thời đại. Tôi không biết nữa. Đúng, vì vậy bằng cách nào đó chúng không chạm vào nhau. Chúng giống như không chạm vào, phải không? Nhưng chúng ta ở đây. Được chứ? Nếu các bạn nói rằng, tôi xin lỗi. Vâng, Ngài rất khéo léo ở đây. Ngài nói nếu không thể có sự tiếp xúc giữa nguyên nhân và kết quả, thì các bạn không thể nói nguyên nhân đã tiếp xúc với kết quả. Tôi sẽ nói lại lần nữa, nếu không có sự tiếp xúc giữa nguyên nhân và kết quả, thì các bạn không thể nói rằng nguyên nhân có chức năng để tiếp xúc với kết quả. Gần giống như vậy, vâng.
Các bạn không thể có cuộc thảo luận này bởi vì nếu nguyên nhân và kết quả không bao giờ ở trong cùng một chỗ, thì chúng không thể nói về việc chạm vào nhau, thậm chí một cách tự tồn tại. Và dốc nàn ní, nếu chúng ở trong cùng một chỗ thì sao? Nguyên nhân và kết quả. Nếu cả hai đều đã hiện hữu, thì tại sao nguyên nhân sẽ làm bất cứ điều gì? Kết quả đã có ở đó rồi, thì nguyên nhân mất việc. Anh ấy nộp đơn xin nghỉ việc. Nguyên nhân nộp đơn xin nghỉ việc, hiểu chứ? Được rồi. Tôi thậm chí sẽ không đi đến bức ảnh, bởi vì chúng ta đã có gì ở đây nào Tim? Tiếp theo. Ồ, được rồi. Tôi nghĩ anh chàng này đang ở vạch xuất phát, hay anh ấy đang ở vạch đích. Đó là điểm mấu chốt. Các bạn quyết định xem liệu đó có phải là một bức ảnh tốt không. Tôi phải nói những điều này rất khó để chọn ra những bức ảnh. Những lời linh thiêng tiếp theo ở đây là gì, Tim? Mà chúng tôi rất hào hứng. Làng lúc. Yeah! Này các bạn có muốn biết chúng tôi nghĩ gì về tất cả những điều này không? Và một lần nữa, hiếm khi Ngài cho chúng ta lựa chọn đó. Và đó chỉ là Ngài Choni Lama, đó không phải là Ngài Nagarjuna. Chúng ta bắt đầu nào, Arya Nagarjuna. Trong hệ thống của chúng ta, điều này thật thú vị. Cái mầm cây không bao giờ tiếp xúc trực tiếp với nguyên nhân gián tiếp. Cái mầm không bao giờ tiếp xúc trực tiếp với nguyên nhân gián tiếp. Nguyên nhân gián tiếp có nghĩa là hạt giống khi nó đã ở trong ngăn bàn của các bạn vào mùa đông, trái ngược với hạt giống ngay trước khi nảy mầm vào mùa xuân. Vì vậy, hạt giống trong ngăn bàn vào mùa đông được gọi là nguyên nhân gián tiếp và hạt giống mà đang nảy mầm được gọi là nguyên nhân trực tiếp. Vì vậy, bây giờ Ngài Choni Lama ném quả bom này vào cuộc nói chuyện. Hãy phân chia giữa nguyên nhân trực tiếp và nguyên nhân gián tiếp. Tôi thừa nhận rằng cái mầm không bao giờ chạm vào nguyên nhân gián tiếp của nó. Thế mới hợp lý. Cái mầm không bao giờ chạm vào hạt giống mà đã ở trong ngăn kéo vào tháng 12, trước khi các bạn trồng nó. Thế mới hợp lý. Khiang. Nhưng chúng ta tin rằng cái mầm tiếp xúc với hạt giống trực tiếp vào mùa xuân. Vâng. Khoảnh khắc cuối cùng của nguyên nhân trực tiếp và khoảnh khắc đầu tiên của kết quả phải tiếp xúc với nhau. Đó là rang lúc. Đầu trước của kết quả và đầu sau của nguyên nhân phải tiếp xúc với nhau, nhưng chỉ có thể nếu các bạn có sốt sô-cô-la. Được chứ? Bởi vì nó là một khái niệm. Nó không thể tồn tại như một thực tại vật chất. Không thể là bất cứ thứ gì khác, nhưng đó là một vấn đề khác. Được rồi. Tôi thích bức ảnh này. Chúng đang tiếp xúc. Phần đầu của chiếc xe phía sau và phần sau của chiếc xe phía trước đang tiếp xúc nhau. Bên trái chiếc xe là nguyên nhân. Xin lỗi, nó phải là kết quả. Đầu trước của kết quả đang chạm vào đầu sau của nguyên nhân. Đại loại vậy. Tôi đã mất một thời gian dài để tìm thấy bức ảnh này. Thật không may là chúng chồng lên nhau một chút, nhưng có lẽ chúng phải là như vậy. Đó được gọi là tiếp xúc. Ngài Choni Lama nói, nếu mặt sau của nguyên nhân và mặt trước của kết quả không bao giờ tiếp xúc, thì có khả năng sẽ có một thứ khác ở giữa chúng. Và khi đó chúng sẽ không phải là nguyên nhân và kết quả trực tiếp. Phải có một thứ gì đó ở giữa chúng, ngay cả nếu nó chỉ là thời gian. Sau đó chúng sẽ không phải là nguyên nhân trực tiếp và kết quả trực tiếp.
Và theo cách tương tự, chúng ta phải nói một thứ gì đó giống như một cái mầm, thậm chí một thứ gì đó giống như một cái mầm phải có một đầu trước hoặc một đầu sau để tiếp xúc với cái mầm của dây tiếp theo. 1/1000 giây tiếp theo, đầu sau của 1/1000 giây đầu tiên của cái mầm phải tiếp xúc với đầu trước của 1/1000 giây thứ hai của cái mầm. Bây giờ Ngài nói Tashadu thưởng $100, có ai không? Tashadu, thông thường. $100. Các bạn phải lấy nó từ Venerable Jigme. Hôm nay cô ấy không ở đây nhưng cô ấy là nhân viên ngân hàng của tôi. Nhân tiện cô ấy chăm sóc tất cả ngân hàng của tôi. Tôi không biết gì cả. Tôi không biết tài khoản của mình ở đâu. Tôi không biết số tài khoản. Nếu có bất cứ điều gì xảy ra với cô ấy, tôi phải dừng tất cả những vụ đánh cược. Và các bạn không biết điều đó tuyệt vời như thế nào. Khi có ai đó tự nhận lấy đau khổ đó, nó cho tôi rất nhiều thời gian rảnh để làm việc. Hôm nay cô ấy đã gửi cho tôi một email nói rằng có một thông báo chứng khoán quan trọng về một trong những cổ phiếu chính trong danh mục đầu tư của thầy. Và cô ấy đã nói thầy có muốn xem nó không? Và tôi đã nói không, bạn đã đọc nó rồi. Nếu tôi phải làm gì hãy cho tôi biết. Nhưng các bạn không biết cảm giác đó ngọt ngào như thế nào khi có một người như vậy. Bất cứ lúc nào hai thứ gặp nhau theo cách thông thường, nếu chúng tiếp xúc theo cách thông thường, hãy quên thứ cuối cùng này. Hãy quên tự tồn tại, hãy quên từ phía của chính nó. Từ phía của tôi thì sao? Từ phía của tôi trong lời nói của tôi thì sao? Đúng, chúng phải tiếp xúc và chúng sẽ tiếp xúc ở một điểm nhất định. Bây giờ Ngài nói điều gì đó thú vị để suy nghĩ. Chốt. Chốt này không có chữ M. Team thưởng $50. Khá hơn. Không phải, không có M, không khá hơn. Đúng, nó có nghĩa là không khá hơn. Chốt có nghĩa là gì nếu không khá hơn? Nó có hai nghĩa. Được rồi, chốt có nghĩa là nó ổn thôi, không sao cả. Chốt kia có nghĩa là cho tôi một miếng bỏng ngô được không? Tôi có được phép lấy một miếng bỏng ngô không? Được rồi, không có M. Với M nó có nghĩa là kosher, có nghĩa là tam bảo. Nhưng không có M, đó là chốt. Có nghĩa là sẽ ổn nếu chúng ta nói về đầu trước và đầu sau, nếu chúng ta đang nói về nước sốt sô-cô-la. Sau đó chúng ta có thể nói về đầu trước và đầu sau bởi vì trong bản thân nó chỉ là một khái niệm, cũng như mọi thứ khác. Nó chỉ là một kết quả của một hình ảnh đi ra từ một hạt giống nghiệp. Với điều đó, nếu đó là tất cả các quy tắc, ổn thôi, các bạn có thể có những đầu trước và những đầu sau, bởi vì nó chỉ là bất cứ thứ gì mà hạt giống của các bạn nảy ra đều ổn. Và đó là thực tế. Không sao đâu, mọi thứ đều ổn, chốt, ghi nhưng mà. Có một chữ nhưng, chữ in nhỏ. Nhưng nếu các bạn muốn chúng chạm vào bởi bản chất nào đó của chính chúng, chứ không phải chỉ bằng những hình ảnh sáng chói nảy ra từ nghiệp của tôi. Nếu hai thứ tồn tại trong và từ chính chúng từng tiếp xúc với nhau, thì mọi phần của nguyên nhân sẽ phải tiếp xúc với mọi phần của kết quả. Giống như hai quả bóng tennis chiếm cùng một không gian. Các bạn biết đấy, tiếp giáp nhau, chúng phải là vỏ của quả bóng thứ nhất sẽ phải là một phần của vỏ quả bóng thứ hai trên mọi điểm trong khối cầu. Và Ngài đã nói đó là cách duy nhất nó sẽ hoạt động nếu chúng tồn tại theo định nghĩa. Nếu chúng tồn tại theo định nghĩa, các bạn không thể nói về hai bên, đầu trước và đầu sau. Vậy thì các bạn không thể nói quả bóng này gặp đầu trước và đầu sau và quả bóng này gặp đầu trước của quả bóng kia. Chúng phải như thế này đây. Và tôi có một bức ảnh vì điều đó. Ồ, không, tôi xin lỗi. Đây là ý nghĩa của nước sốt sô-cô-la. Không có phần nào của chiếc xe màu trắng. Trong không gian của phần của chiếc xe màu đỏ. Đó là nước sốt sô-cô-la. Điều này thì vô cùng sâu sắc. Nếu chúng đã là thứ tự tồn tại,
Có thể có những phần của nguyên nhân hoặc kết quả tiếp xúc với chúng. Sau đó sẽ có những phần của kết quả đã đang không tiếp xúc và sẽ có những phần của nguyên nhân đã đang không tiếp xúc. Và rồi nguyên nhân và kết quả sẽ phải có các phần và rồi chúng sẽ có duyên khởi. Bất cứ thứ gì có các phần đều có duyên khởi. Tại sao? Và đó là một sự hiểu biết lớn, rộng lớn tôi đã có được từ một bản dịch hay của Venerable Upala. Nếu những thứ có các phần, chúng không thể tự tồn tại. Bởi vì nếu chúng có các phần thì phải có cái gì đó kết dính chúng với nhau, và đó là nước sốt sô-cô-la. Hiểu chứ? Bất cứ thứ gì với các phần phải có duyên khởi, mà ở ý nghĩa sâu sắc nhất có nghĩa là phụ thuộc vào những hạt giống nở ra trong tâm thức của tôi. Nước sốt sô-cô-la. Bởi vì nếu không thì phần bên trái không có sự kết nối tự nhiên nào với phần bên phải. Đầu trước không có điểm gặp nhau tự nhiên với đầu sau. Và những đầu trước sẽ chạy xung quanh qua đó và những đầu sau sẽ chạy xung quanh qua đó. Bởi vì sẽ không có bất cứ thứ gì kết dính chúng lại với nhau. Đó chỉ là nghiệp của các bạn kết dính chúng với nhau. Đó là lý do tại sao các bạn phải cho mọi người đi nhờ để chiếc xe của các bạn luôn hoạt động. Cô ấy kiểu, hả? Không, tôi đang không có đùa đâu. Các phần này sẽ không khớp nhau nếu các bạn không cho mọi người đi nhờ. Sẽ có cái gì đó hỏng hóc, cái gì đó sẽ hỏng hóc, tuyệt lắm. Được rồi, bao nhiêu trong 7 khả năng mà chúng ta đã nói qua? 3. Tôi không biết các bạn thì sao. Tôi như thể đang cầu nguyện tôi sẽ đi đến cuối cùng của những khả năng này. Tôi đã rất muốn tiếp tục đi vào cái gì đó khác mà rõ ràng hơn. Nhưng đây là cách mà các bạn đến được đó. Các bạn chậm lại. Tôi nghĩ chúng ta có tới 4:10 đúng chứ Tim? 4:10 hả? Ôi, thời gian trôi nhanh thật khi các bạn đang vui vẻ. Câu đó trên bức tường của tiệm kem nơi tôi và Veronica đã lớn lên. Nó vẫn còn ở đó, nhân tiện, nhưng kem đã thay đổi. Không. Được rồi. Kết quả được kích hoạt bởi một nguyên nhân mà hoặc không có kết quả đó hoặc không phải là một thứ gì đó không có nó. Liệu liệu kết quả theo bất kỳ cách nào hiện hữu trong nguyên nhân không? Dường như chúng ta đã nói về điều này rồi. Nhưng khi tôi đã quay lại và kiểm tra xem liệu chúng ta đã nói về nó chưa, chúng ta đã đang không nói về nguyên nhân và kết quả riêng biệt. Chúng ta đã đang nói về bộ sưu tập những nguyên nhân và những điều kiện và kết quả của bộ sưu tập này. Liệu kết quả đã hiện hữu trong sự hội tụ hoặc sự kết hợp của những nguyên nhân và những điều kiện chưa? Và chúng ta đã thảo luận điều đó rồi. Bây giờ chúng ta đang cô lập nguyên nhân và chúng ta có cùng một kết quả. Vì thế nó thật sự là một cuộc thảo luận khác. Liệu kết quả bằng cách nào đó có nằm trong nguyên nhân không? Tôi kiểu như nhìn nhận nó giống như một bào thai bên trong tử cung của một người mẹ. Liệu kết quả bằng cách nào đó có đang nằm bên trong nguyên nhân và rồi nó xuất hiện không? Nó có phải là một điều kiện tồn tại từ trước không? Và chúng ta có thể hoàn thành phần này. Chúng ta có vài phút. Điều này thật kinh điển, thơ của ngài Nagarjuna. Nếu kết quả này đã không có nguyên nhân bên trong của nó, nếu nó đã không có nguyên nhân, nếu kết quả này, xin lỗi, xin lỗi, nếu nguyên nhân này đã không có kết quả bên trong của nó bằng cách nào đó ngay từ đầu, giống như một bào thai bên trong một người mẹ. Vậy thì làm thế nào nguyên nhân cho ra kết quả như là đứa trẻ được sinh ra? Nếu đứa bé không ở bên trong người mẹ trước khi nó được sinh ra bằng cách nào đó, thì làm thế nào một đứa bé có thể được sinh ra? Và giả sử nói nó không có trong đó, giả sử nói đứa bé ở trong người mẹ, dòng thứ ba. Nếu nguyên nhân không phải là trống rỗng của kết quả tồn tại từ trước, vậy thì làm thế nào nó cho ra một kết quả? Làm thế nào nó sẽ cho ra?
Hãy lưu ý dòng thứ hai và dòng thứ tư giống nhau. Đó là kiểu dễ thương của ngài Nagarjuna. Vấn đề theo cách nào đó, hãy nghiên cứu cẩn thận nó nào. Giả sử nói rằng nguyên nhân thì không có kết quả. Và ngài Chunilama nói không có ở đây chỉ có nghĩa là không có nó. Được rồi, cảm ơn. Chúng ta đang không nói về ý nghĩa sâu xa hơn của tính không. Chúng ta chỉ đang nói túi rỗng, không có thẻ tín dụng. Vậy thì nếu nguyên nhân không có cách nào có kết quả ở bên trong của nó sẵn rồi, mà nghĩa là không có, đừng nhầm lẫn nó với Shunyata. Ngài nói, cha, có gì sai với điều đó à? Vậy còn việc kết quả không hiện hữu trong nguyên nhân, và sau đó nguyên nhân thực hiện việc của nó, và kết quả xuất hiện à? Có gì sai với điều đó? Michinde, Chulama Kiyumepa. Tim, $100, Jaso, có ai không? Chula, Maki, nước từ nước. Đúng, đúng. Tôi sẽ chia 50-50. Bạn có định nói điều đó không? Nhưng liệu bạn có ý định nói điều đó không? Giả sử 30-70, 70-30. Chúng con chia 50-50. Ồ được, các bạn có 50-50 được rồi. Anh ấy đã cho con một cơ hội. Nhưng bạn biết đấy, đây là một tuyên bố đơn giản. Nhưng nó là một ý tưởng sâu sắc. Có một thành ngữ rất phổ biến trong đạo Phật. Đó là các bạn không khuấy nước để làm bơ. Tại sao? Không có tiềm năng của bơ trong nước. Nhưng có tiềm năng của bơ trong sữa. Loại nào áp dụng thứ tiềm năng là hợp lệ? Đúng chứ? Nếu các bạn không khuấy nước để có được bơ, nhưng các bạn lại khuấy sữa để có được bơ, vậy thì có một thứ gì đó hiện hữu trong thời điểm của nguyên nhân, của kết quả. Các bạn hiểu ý tôi chứ? Nó khá dễ thương, đúng chứ? Đó là nói về tính hợp lệ của những kết quả tiềm năng. Tại sao nó có liên quan ở đây? Nếu kết quả, xin lỗi, nếu kết quả đã là tự tồn tại, không hiện hữu trong nguyên nhân, vậy thì các bạn có thể khuấy nước để làm thành bơ. Được chứ? Bây giờ giả sử nói nguyên nhân không phải là trống rỗng của kết quả, có nghĩa là giả sử nói nguyên nhân đúng là có một kết quả tiềm năng trong nó, như sữa có bơ tiềm năng trong nó. Nhưng làm thế nào mà sau đó sẽ tạo ra một cách tự tồn tại kết quả của nó, bởi vì không có lý do để làm thành bơ, bởi vì bơ đã có sẵn rồi trong sữa rồi. Tại sao lại làm thành bơ hai lần? Cô ấy chỉ đang cau mày bởi vì cô ấy đang xử lý quá nhiều với những kết quả tiềm năng trong công việc của cô ấy. Cô ấy đã in 2 quyển sách hôm qua. Cô ấy đã hoàn thành trong 1 tháng những việc đã không hoàn thành trong 10 năm và cô ấy đã hoàn thành nó 6 lần rồi. Dù gì thì nó rất tuyệt. Sách điện tử Kinh Năng Đoạn Kim Cương đã ra mắt và sách điện tử Kinh Bát Nhã Tâm Kinh đã ra mắt hôm nay hoặc hôm qua. Chúng đang ra mắt như những đứa bé, các bạn biết đấy. Vậy Rosa đang hỏi một câu hỏi. Chà, có phải bạn có thể có một tiềm năng cho một kết quả hiện hữu trong thời gian của nguyên nhân và rồi kết quả thực sự xuất hiện không? Vậy mâu thuẫn ở đó là gì nếu các bạn có một kết quả tiềm năng hiện hữu trong suốt thời gian của nguyên nhân và rồi các bạn có một kết quả thực sự sau khi một nguyên nhân đã hoàn thành việc của nó? Tôi sẽ hỏi GB sau. Tôi có thể thấy anh ấy đang suy nghĩ về nó. Tôi cũng nghĩ về nó nhưng tôi sẽ tránh nó. GB sẽ trả lời sau. Anh ấy cứ lặp lại điều đó. Nếu nguyên nhân có một kết quả tiềm năng bên trong nó, thì không có lý do gì cho nó để tạo ra một kết quả thực sự. Đó là điều mà anh ấy sẽ nói. Nó dư thừa theo cách nào đó.
Đúng, nó giống như thầy của tôi sẽ nói, điều đó cần được thảo luận thêm, nhưng không phải ngày hôm nay. Được rồi, hẹn các bạn trong lớp kế tiếp. Chúng ta đi đến khả năng số 5 trong tổng 7 khả năng.